Dú bò nè trời. Dú bò to cao đẹp trai đầy trái. Trời ơi, nó trái mà nó thiếu điều, nó không còn chỗ để nó mọc luôn. Hết chỗ để mọc luôn rồi nè. Bây giờ mình bắt đầu hái dú bò đi, cuối mùa rồi. Có nhiều hái hết nhiều. Ok, chào mọi người nha.